The second reason that the New Testament's documents must be interpreted is that its message is actually quite complex. Cái lý do thứ hai tại sao các cái tài liệu Tân Ước cần phải được giải nghĩa, đó là cái sứ điệp, bởi vì cái sứ điệp của Tân Ước thực ra là khá phức tạp. The New Testament addresses a wide variety of issues. Tân Ước đề cập một loạt những cái vấn đề rất là rộng. And it sometimes addresses those issues in different ways. Và đôi khi Tân Ước lại còn đề cập những vấn đề đó trong những cái cách khác nhau. So, for example, take the issue of divorce. Tôi lấy ví dụ chẳng hạn như một cái ví dụ như thế này, chẳng hạn về vấn đề ly dị. Mark chapter 10, verses 1 through 12 tells about Jesus' teachings on divorce. Trong sách Mác chương 10 từ câu 1 đến câu 12 có kể lại cho chúng ta biết cái sự dạy dỗ của Chúa Giêsu về sự ly dị. In this text, Jesus prohibits it, period. I'm sorry. In this text, Jesus prohibits it, and that's all he says. Và trong cái tài liệu đó, trong cái phần đó thì Chúa Giêsu cấm sự ly dị, và đó là tất cả những gì Ngài nói. He does not seem to leave any room for exceptions. Có vẻ như Ngài không để bất kỳ một cái trường hợp, không cho phép bất kỳ một trường hợp ngoại lệ nào. But in Matthew chapter 5, there is an exception. Trong khi trong Ma-thi-ơ chương 5 thì lại có trường hợp ngoại lệ. Jesus himself says that marital unfaithfulness is an acceptable grounds for divorce. Chúa Giêsu nói rằng là cái trường hợp mà vì cớ ngoại tình đó thì đó có thể là một cái lý do để dẫn đến sự ly dị, được phép ly dị. And in 1 Corinthians chapter 7, the Apostle Paul proposes another possible exception. Và trong Cô-rinh-tô thứ nhất chương 7 thì sứ đồ Phao-lô lại đưa ra một cái đề xuất, một cái trường hợp khác mà có thể, một cái trường hợp ngoại lệ khác có thể cho phép ly dị. In this case, Paul advises the Corinthians that if a believing spouse is abandoned by a non-believing spouse, that's probably okay. Trong cái trường hợp đó thì Phao-lô nói với người Cô-rinh-tô rằng nếu bây giờ một cái người chồng hoặc người vợ tin Chúa mà bị cái người phối ngẫu không tin Chúa của mình bỏ, tức là không sống chung nữa, thì đó có thể là ổn thôi. These differing texts do not constitute contradictions. Và những cái phần tài liệu khác nhau như vậy không gây ra mâu thuẫn. They are simply addressing the complexity of the issue of divorce. Chúng chỉ đơn thuần là đang đề cập đến tính phức tạp của cái vấn đề ly dị. And there are lots of issues like this throughout the New Testament. Và trong cả Tân Ước thì thực ra có rất là nhiều những vấn đề mà phức tạp kiểu như vậy. So, our third reason that the New Testament must be interpreted is because of our own limitations. Và vì vậy cho nên cái lý do thứ ba tại sao Tân Ước cần phải được giải nghĩa, cần phải thông giải, đó, cái điều đó nó liên quan đến những cái hạn chế, những cái giới hạn của chính chúng ta. You know, all of us belong to a culture. Tất cả chúng ta đều đang thuộc về một cái văn hóa nào đó. And that limits our ability to understand things. Và cái điều đó nó hạn chế cái khả năng hiểu biết của chúng ta. So do the limits of our experience and our biological and psychological limits. Đồng thời chúng ta cũng có những cái sự giới hạn nhất định trong kinh nghiệm, và thậm chí có những sự giới hạn về mặt sinh học hay là giới hạn về mặt tâm lý. These limitations make it necessary for us to take a disciplined approach to our reading of the Bible. Và những cái giới hạn, những cái hạn chế như vậy
buộc cho chúng ta cần phải có một cái cách tiếp cận có kỷ luật đối với And let me add, this also means that we have to read the Bible together. Và điều này cũng có nghĩa là chúng ta cần phải đọc Kinh Thánh cùng với nhau. We have to learn from one another as we seek to understand what God has given us. Chúng ta cần phải học hỏi lẫn nhau khi chúng ta đều cùng tìm hiểu, tìm để hiểu được cái điều mà Chúa đang nói với chúng ta. So if the New Testament and the Bible as a whole has to be interpreted, how do we do it properly? Và nếu như Tân Ước cũng như là Kinh Thánh nói chung cần phải được thông giải, cần phải được giải nghĩa, thì chúng ta cần phải làm điều đó như thế nào thì mới là thích đáng, mới là đúng đắn. This is a big question, and in fact it will be addressed more fully in another course. Và tất nhiên đây là một câu hỏi rất là lớn, và trên thực tế là nó sẽ được trình bày một cách, được đề cập đến một cách đầy đủ hơn trong một cái môn học khác. But there are a few things that we can say. Nhưng mà có một số điểm mà chúng ta có thể nói tại đây. First, we need to read the New Testament within its context. Trước hết là chúng ta cần phải đọc Tân Ước trong bối cảnh của nó. We will talk more about this later in today's lecture. Chúng ta sẽ nói về điều này nhiều hơn sau này trong cái bài học ngày hôm nay. But for now, we can say that reading the New Testament in context means reading it against the backdrop of its own geographical, historical, social, cultural, and religious setting. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì chúng ta có thể nói rằng đọc Kinh Thánh trong bối cảnh của nó có nghĩa là đọc Kinh Thánh trên cái nền của cái hoàn cảnh địa lý, lịch sử, xã hội, văn hóa, tín ngưỡng của nó. Second, we need to read the New Testament in relation to its co-text. Điểm thứ hai đó là chúng ta cần phải đọc Tân Ước trong cái mối liên hệ với văn cảnh của nó. What do I mean by co-text? Và khi dùng cái từ là văn cảnh, co-text là tôi đang ý muốn nói điều gì? Every document is written within a particular literary framework. Bất kỳ một cái tài liệu, một cái tác phẩm nào cũng được viết ở trong một cái khuôn khổ văn học nhất định. That is, every work of literature is written with certain other works of literature in mind. Điều đó có nghĩa là mỗi một cái tác phẩm, mỗi một cái tài liệu đều được viết trong một trong một cái sự ý thức về những cái tác phẩm khác, những cái tài liệu khác. That is what I call the document's external co-text. Và đó là cái mà tôi gọi là cái văn cảnh bên ngoài của một cái tài liệu nào đó. Every document also contains within itself a literary framework. Ngoài ra thì mỗi một tài liệu cũng chứa bên trong chính nó một cái khuôn khổ văn học nhất định. And every specific part of the document must be read in light of this literary structure. Và vì vậy cho nên là mỗi một cái phần nhất định ở trong cái tài liệu đó cần phải được đọc trong cái ánh sáng của cái khuôn khổ văn chương nói chung của cả cái tài liệu đó. That is what I call its internal co-text. Đó là cái mà tôi gọi là văn cảnh bên trong. Cái kia là văn trọng bên ngoài, bên văn trong hay là nội tại. Vâng. So when I say that the New Testament must be read within its co-text, I am saying that we have to read every New Testament text in light of its own internal structure and in light of the literature that informed its composition. Và vì vậy cho nên khi tôi nói rằng Tân Ước cần phải được đọc bên trong cái văn cảnh của nó, là tôi đang nói rằng chúng ta cần phải đọc mỗi một cái tài liệu Tân Ước trong ánh sáng của cái cấu trúc bên trong của chính nó, cũng như là trong cái ánh sáng của những cái
những cái tài liệu, những cái tác phẩm mà nó cho chúng ta biết về cái thể loại, cung cấp cho chúng ta biết về cái thể loại văn chương của nó. Indeed, there is a sense in which the context of a document forms a symbolic world in which the text exists just as much as it exists in the real world of its context. Trên thực tế, trong một nghĩa nào đó, có thể nói rằng cái văn cảnh của một cái tác phẩm hay là của một cái tài liệu, nó sẽ tạo nên một cái thế giới biểu tượng, mà cái tài liệu ấy nó tồn tại trong cái thế giới biểu tượng đó, cũng hệt như là cái tài liệu ấy đang tồn tại trong một cái bối cảnh thực. To ignore that symbolic world will inevitably lead to misunderstanding. Và nếu như chúng ta bỏ qua cái thế giới biểu tượng của văn cảnh của một cái tài liệu đó, thì chắc chắn là sẽ dẫn chúng ta đến cái sự hiểu lầm về cái tài liệu đó. Now we come to our final preliminary question. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cái câu hỏi cuối cùng mang tính chất nhập đề ở đây. Why do we study the New Testament academically? Đó là tại sao chúng ta cần phải học, cần phải nghiên cứu Tân Ước một cách học thuật. When we ask why we study the New Testament, we are really asking what it is that we hope to accomplish through our study. Khi chúng ta đặt ra câu hỏi là tại sao chúng ta học hỏi hay là nghiên cứu Tân Ước, là thực ra chúng ta đang đặt câu hỏi là chúng ta hy vọng là sẽ đạt được điều gì qua cái việc nghiên cứu, qua việc tìm hiểu của chúng ta. Each of us fulfills multiple roles when we read the New Testament. Mỗi một chúng ta đều có những cái vai trò, đều đóng những cái vai trò nhiều mặt khác nhau khi mà chúng ta đọc Tân Ước. Different goals are associated with each of these roles. Và mỗi một cái vai trò như vậy thì nó lại có những cái mục tiêu khác nhau. Our goal as a reader is simply to understand what we are reading. Nếu như trong cái tư cách là độc giả đó, thì cái mục đích của chúng ta đơn giản chỉ là muốn hiểu cái điều mà chúng ta đang đọc. Our goal as historians, however, involves more than just making sense of words on a page. Nhưng nếu như trong tư cách như là một nhà sử gia chẳng hạn, thì cái vai trò của chúng ta không phải chỉ là hiểu được cái ý nghĩa của những cái từ ngữ ở trên cái trang sách mà chúng ta đọc. We want to look behind the text, so to speak. Mà có thể nói rằng chúng ta còn muốn nhìn đằng sau cái tài liệu đó. We want to learn more about Jesus. Chúng ta muốn biết nhiều hơn về Chúa Giêsu. We want to learn more about the movement that Jesus launched, Chúng ta that muốn is, church. nhiều hơn về cái phong trào mà Chúa Giêsu đã phát động, hay có tức là hội thánh đó. Our goals as followers of Jesus are even more ambitious. Còn trong cái vai trò của một người theo Chúa Giêsu thì cái mục tiêu của chúng ta thậm chí lại còn tham vọng hơn thế nữa. We want to gain a more adequate appreciation of what Jesus has done for us. Đó là chúng ta muốn có một cái sự đánh giá một cách thích đáng về những gì mà Chúa Giêsu đã làm cho chúng ta. We want to understand who Jesus wanted his followers to be. Chúng ta muốn hiểu là Chúa Giêsu Ngài muốn những người đi theo Ngài thì phải trở nên như thế nào. And what he wanted his followers to do. Và Ngài muốn những người đi theo Ngài làm gì. In other words, we want to understand Jesus' vision for the mission that his followers would embrace. Hay nói cách khác là chúng ta cũng muốn hiểu về cái khải tượng của Chúa Giêsu, cái tầm nhìn của Chúa Giêsu mà Ngài mong muốn rằng những người đi theo Ngài cần phải nắm bắt lấy. The behavior that his followers would display. Những cái hành vi mà những người đi theo Ngài cần phải bộc lộ, cần phải thể hiện. And the character that his followers would display. Cũng như là những tính cách mà những người đi theo Ngài phải thể hiện. But we want to go further than mere understanding. Và chúng ta muốn
Nhưng mà đồng thời chúng ta lại còn muốn đi xa hơn cái sự hiểu biết đơn thuần. We want to integrate the teachings and example of Jesus into the larger witness of Scripture. Chúng ta muốn tích hợp sự giảng dạy của Chúa Giêsu vào cái lời chứng lớn hơn của cả Kinh Thánh. More importantly, we want to be transformed by what we learn. Điều quan trọng hơn cả nữa đó là chúng ta muốn để bản thân của chúng ta được biến đổi bởi những gì mình học. Intellectual engagement is not enough for us. Và sự hiểu biết về tri thức là thuần túy thôi là chưa đủ cho chúng ta. We want our mission, character, and behavior to mirror that which Jesus envisioned for us. Và chúng ta muốn để cái sứ mệnh cũng như là hành vi cũng như là tính cách của chúng ta thì phản ánh những cái gì mà Chúa Giêsu đã mường tượng về chúng ta, đã có khải tượng về chúng ta. Everyone in this class is also a church leader. Mỗi một sinh viên trong lớp học này cũng còn là một người lãnh đạo trong hội thánh. And we have certain goals because we fulfill this call. Và trong cái vai trò như vậy thì chúng ta cũng có những cái mục tiêu nhất định. We want to accurately and passionately proclaim the gospel, the good news about Jesus. Chẳng hạn như là chúng ta muốn công bố tin lành về Chúa Giêsu một cách chính xác và một cách đầy nhiệt huyết. We want to help those who have questions about Jesus understand his ministry and his teachings. Chúng ta muốn giải đáp những thắc mắc của người khác về cái công việc cũng như là sự giảng dạy của Chúa Giêsu. We want to respond appropriately to objections about Jesus. Hoặc chúng ta muốn trả lời một cách thích đáng đối với những phản đối của những cái người chưa tin. And we want to recognize and respond to false teaching about Jesus. Hoặc là và chúng ta muốn nhận ra và đáp trả những cái giáo lý sai lầm về Chúa Giêsu. All right, we have answered these four basic questions that are sort of the preliminary for our study of the New Testament. Và như vậy chúng ta đã trả lời cho 4 cái câu hỏi cơ bản, có thể nói là trong cái phần nhập môn này của cái môn học của chúng ta về Tân Ước. Does anyone have any questions over this material? Không biết có ai trong số chúng ta có câu hỏi gì không về những cái tài liệu này? Đợi tôi chút để tôi bật micro cho mọi người. Có cái phần giơ tay, có cái phần giơ tay ở chỗ nào nhỉ em nhỉ? Xin lỗi. Vâng. Trung tâm nào có câu hỏi xin hãy giơ tay thì tôi sẽ bật cái micro của trung tâm đó lên ạ. Ôi. Okay. Bây giờ stop.